Clubhouse, ngôi nhà chung lại tiếp tục chào đón 8 gương mặt mới năng động, trẻ trung với nhiều màu sắc cá tính khác nhau. Các thành viên sẽ cùng nhau chung sống, cùng nhau trải nghiệm để tìm kiếm một nửa phù hợp của mình. Nguyễn Đăng Khoa, 24 tuổi, nghề nghiệp diễn viên, dù đã trải qua 3 mối tình nhưng hiện anh chàng vẫn độc thân. Quỳnh Kim Bảo Nhi, 21 tuổi, một cô nàng năng động và cũng khá mơ mộng, đến nhà chung với hy vọng tìm được chàng bạch mã hoàng tử mà mình mơ ước. Trần Văn Nhật, 24 tuổi, nhân viên marketing, mong muốn tìm một nửa lý tưởng để có thể lập gia đình. Nguyễn Thị Phượng Huy, 24 tuổi, Ả Thôi Miss Áo Dài 2016, một cô nàng khá độc lập và có chính kiến. Liên Bỉnh Phát, 27 tuổi, MC, diễn viên và người mẫu ảnh duyên dáng, nhưng vẫn chưa có duyên với tình yêu. Song Như Phạm Chi, 24 tuổi, là một diễn viên khá quen thuộc với khán giả màn ảnh nhỏ, tài năng, xinh đẹp nhưng đường tình duyên khá lận đận. Trần Duy Đức, 25 tuổi, huấn luyện viên PT, người mẫu tự do, đẹp trai, quyến rũ nhưng khá là khó tính. Nguyễn Phong Linh, biên tập viên, cô MC có chất giọng truyền cảm này chưa có một mối tình vắt vai nào trong suốt 24 năm qua. Tập trước, trò chơi viết thư lại một lần nữa gây ra sóng gió trong nhà chung, nhưng lần này là cơn sóng ngầm của Nhi và Đức. Nhi đã không thể chịu đựng và tiết lộ bí mật của mình, nhưng Đức lại quyết tâm che giấu bí mật ấy. Các thành viên đều không nghi ngờ về bức thư của Nhi, vì dường như mọi người đều chú ý vào anh chàng Nhật khi nhận được hẳn 3 bức thư của các cô gái. Và Nhật cũng viết một bức thư cho cô nàng mà anh chàng thầm để ý là My. Với những lời chân thật, Nhật và My gần như là tình trong Nhi đã, mặt ngoài còn e. Liệu sau đây những diễn biến tiếp theo của ngôi nhà chung sẽ có bất ngờ gì mới? Sau buổi viết thư hôm qua, Nhật dường như đã có những quyết tâm hơn. Anh chàng đã ngay lập tức hành động, trổ tài nấu ăn. Và đương nhiên là tranh thủ rủ My và Nhi đi chợ cùng. Hôm nay mình nấu món gì vậy? Spaghetti với lại gì? Mì. Spaghetti với gì giờ anh? Anh chỉ biết nấu spaghetti rồi, nó dễ. Ủa mà mình nấu cho ai ăn vậy? Cho 4 người. Không Linh nữa. Bình thường em ăn Ủa này lấy bắp cải nào? Bắp cải này ngon hơn nè. Bắp cải này ngon hơn nè. Này đâu ăn? Em lấy lộn rồi đâu. Sống được đâu? Sao ăn sống được? Cái này ăn sống được mà. Cái này ăn sống được nè. Nhớ là cái rau khác cái không phải. xanh. Không phải này đâu. Cái này không có ăn sống được. Sống được. Không được đâu. Còn không loại này cũng ngon nè. Loại này, cái loại này nè. Đúng rồi, cái loại này nè. Ừ. Cô chỉ mua trái cây mọi người cùng ăn thôi. Rồi. Mua ít mà. Hôm qua là mua cũng đầy đủ rồi. Đây có 1.690.000. 1.690.000. Đây 1.600.000. 90.000. Đã bị hôn. Để tạo điều kiện tiếp xúc với My nhiều hơn, Nhật đã chủ động mời My đi hẹn hò riêng. Nhưng có người quyết tâm phá đám. Hôm nay mình đi chơi chung đi chứ giờ hai người đi rồi lát em ở nhà làm gì? Thôi xíu em đi theo luôn. Không cho em đi em cũng đi rồi. Chỉ tiêu là chỉ gặp 2 người phải không? Ok vậy bây giờ nếu mà em đi nữa là mốt chị với Nhật sẽ gặp thêm một buổi nữa. Nếu mà lát nữa mà khi mà hai người mà chuẩn bị đi mà anh Bi đã về rồi thì em sẽ tha cho 2 người, còn nếu mà anh Bi chưa về em sẽ bám theo. Anh ngắn cho anh Bi đi về, kêu về sớm đi. Nhưng mà đi thì đi nha, không có được đớp thính nha. Trước lời đe dọa của Nhi, vừa về đến nhà, Nhật lập tức gọi cho Bi để cầu cứu. Rồi giờ mình bắt tay làm spaghetti đi. Chị không biết làm cái món này, chị phụ thôi. Hôm nay sẽ trổ tài. Anh đợi nước sôi rồi mình mới bỏ khoai tây vô đúng không? Hả? Ừ. Mà mình luộc khoai tây có cần luộc với muối không? Khoai tây luộc với muối. Bỏ chút muối cũng được. Nhưng mà đợi nó sôi ha. Ừ. Anh cần gì cứ nói em lấy cho.
Sao em lại giành ghi điểm trước anh với trước My vậy? Trong khi đó anh là người lấy dĩa thì sao? Tại sao em lại đem dĩa lên? Có vẻ Nhi quyết tâm không cho Nhật và My có cơ hội để tâm sự riêng. Chắc em phải lên thay cái áo á. Áo thun. Và chỉ đợi Nhi lơ là hai người lại tranh thủ thủ thỉ với nhau. Nhưng mà đi đâu? Phải uống nước hả? Kiếm cái quán nào có thể nói được nhiều nha. Không phải, ý nói là kiếm cái quán nào mà có thể kiếm chuyện để nói được. Đừng có vô quán con chim lo. Và đừng có vô quán mà màu hồng màu xanh của Bi. Cuối cùng bữa ăn trị giá 1,7 triệu đã được hoàn thành trước sự thán phục của các cô gái. Không ai khen gì luôn á. Ngon quá à. Mày nói nãy mà. Dạ. Linh ơi, đây, đang gắn đồ. Trời, đây là bữa trưa đầu tiên ở nhà luôn. Toàn đi đâu không à? Nhật cũng vậy mà phải không? Ừ. Chào cả nhà. Đó, giờ mới xuống. Ăn mì Nhật làm. Trời, nhìn trái cây kìa. Em làm hả chị? Em làm. Đi lấy nước uống. Có trà sữa. Hả? Thích quá. 1,7 triệu á hả? Rồi giờ xước sao? Thấy tình hình không ổn, Phong Linh cũng nói đỡ cho cặp đôi khổ sở. My chưa có được đi hẹn hò nhiều đâu, nên là Nhật rất là áp lực. Nhật phải đưa My đi. Không phải là hẹn hò mà giống như là gặp riêng. Ừ, đúng rồi. Chứ không phải là hẹn hò. Chị nói vậy là sao? Gặp riêng rồi sao? Có thêm con mén này chen vào nữa. Tức là cho em ở nhà đó. Kiểu này chắc mình phải ở nhà quá. Không còn cách nào khác, cô em út tinh nghịch đã chịu buông tha cho Nhật và My. Nếu không phải Đây là lần đầu tiên anh chàng Nhật chủ động, và anh chàng nổi tiếng nhút nhát này thể hiện khả năng của mình như thế nào đây? Nóng quá. Mà hồi nãy nói chuyện bình thường lắm, tự nhiên giờ vô nó bị Nguyên ngại. Ủa mà gì tới giờ vẫn còn tin Nhật là cặp đôi bí ẩn luôn hả? Thì không có thay đổi suy nghĩ. Tính bé Nhi hơi Con nít. hơi con nít. Thì kiểu thích hay cái gì cái là nói ra, thì kiểu cứ quấn bên Nhật á, thì mọi người cứ nghĩ là như vậy. Thì Nhật cũng không biết phải giải thích làm sao hay như thế nào, chỉ là muốn đợi tới cuối chương trình. Hôm qua Migi bị lố á. Lố là sao? Không có tới vậy, nhưng mà tự nhiên Mi lỡ Migi rồi, chẳng lẽ giờ Mi bỏ nữa? Không có tới vậy là sao? Hả? Giống như cảm xúc chưa có tới vậy á. Chưa có tới vậy, nhưng mà nhiều lúc cái từ ngữ mình nó không có hạ xuống nhiều được. Nó cứ cỡ vậy á. Mình cảm thấy Nhật là người, có thể sẽ là người tin tưởng. Nhật gây cho mình cảm giác an toàn khi nói chuyện, cảm giác muốn tiếp xúc, muốn tiếp tục câu chuyện. Mình sẽ không quan tâm Nhật có phải là cặp đôi bí ẩn không, nhưng sau chương trình mình sẽ biết mình sẽ cố gắng trân trọng cảm xúc này, vì cơ hội sẽ không có lần hai. Giống như chỉ là mới có cảm xúc chút xíu thôi, nhưng mà ghi hôm qua là Nhật tưởng đâu cảm xúc nhiều lắm. Là mừng hụt. Và sau một vòng dẫn dắt, anh chàng cũng vào vấn đề chính. Trước đây á, My có mấy mối tình rồi? Một. Chỉ có mối tình đó thôi. Quen nhau bao lâu? Quen nhau hả? Chắc 2 năm, nhưng mà chính thức hay quen mà lúc mà còn quen á. Tới lúc bạn My đi á thì chưa được 1 năm. Bạn My đi, bạn My đi mới vẫn đợi, vẫn còn quen á, trong lúc đi mới còn quen 1 năm nữa. Ủa mà lý do tại sao từ lúc đó tới giờ là 3 năm mà chưa quen ai, chỉ là mới tìm hiểu, không hợp hay như thế nào? Tại vì My kiểu mà My mới nhìn sơ qua phải không? My cảm giác là không được, là My ngại tiếp xúc lắm. My nghĩ là đã biết là không được rồi thì mình cố gắng làm chi. Ủa My có phải là kiểu tiếp người khó trong chuyện tình cảm không? Kiểu khó yêu không? Khó lắm. Thì Nhật cũng cực kỳ khó yêu. Cái style của My á là chững chạc,
Thì ví dụ như có người mà bằng tuổi, kiểu giống như là không có giống như không có đủ lớn á, thì My thấy như thế nào? Lời thổ lộ có vẻ hơi đường đột với My. Mới đầu thì My cảm giác là chắc là không có phù hợp. Tại vì bằng tuổi nè. Rồi kiểu mình chưa Sợ tiếp trẻ xúc. trâu á hay sao? Không, kiểu mình chưa có tiếp xúc nhiều. Với lại My không thích quen lại cái tính trước vậy đó. Cái My mới bỏ qua. Lúc mà Nhật mới vô nhà chung á, Nhật không dám tiếp xúc với My. My là người gần như là cái mẫu người của Nhật nhất luôn, nhưng mà kiểu không có dám tiếp xúc, ngại nhất. Mỗi lần gặp không biết nữa, cái cảm giác nó vậy á. Cái xong rồi mắc cỡ cái Sao đổ mồ hôi vậy? lúc đầu Nhật sợ My với lại Bi là cặp đôi bí ẩn. Tại Lúc sao? đó tại vì lúc mà chơi game á, hai người rất là thân. Vậy hả? Thật sự ra lúc đó Nhật để ý My, chứ không phải chỉ để ý thôi, cái hành động thôi. Thì ra anh chàng đã âm thầm để ý My từ lâu nhưng không dám thể hiện. Dừng cho lên. 1, 2, cố lên, cái nữa. Cái sau thì nghe anh Đức đồ á, thì nói đi chơi với My á, nói chuyện như thế nào á, thì Nhật mới đoán ra là Bi không phải là cái style của My. Rồi đó Nhật mới loại. Lần đầu ta gặp nhau trong nắng chiều bay bay, ngập ngừng ta hỏi nhỏ bao nhỏ không tên. Nhớ cái lúc mà đi ăn gà với lại 4 người không? Nhi nó nói là chở chị My về. Chị My đi ăn Nhật, anh Nhật trở về. Rất là muốn trở về lắm, mà lúc đó My phủ. My nói thôi để My tự đi về, về không? Tại vì á My không nghĩ là trở về nhà chung. My nghĩ là Đức với Nhi là đi xe của Đòn. Rồi về là về chung á. My nghĩ là mình chở My về nhà chung, mà My thì lại muốn về Tân Bình. Nên là My mới nói là thôi hỏi đó. Ngồi nói chuyện với 4 người vậy á, thì lúc đó thấy Nhật như thế nào? Nói chung cũng gần, cũng giống như tính tình á, thì cũng giống như cái người mà My thích. Bây giờ chỉ đợi không phải là người bí ẩn đó thôi, đúng không? My đợi Nhật xíu nha. Hả? 1 phút. Lau mồ hôi đi. Ra mồ hôi. My, thật sự đây là cái lúc mà Nhật mới vô ngôi nhà chung tới giờ luôn á, gặp 4 bạn nữ thì đây là cái món quà mà Nhật tặng đầu tiên cho con gái trong 4 người. Và cái với lại Nhật rất là thích loài hoa này luôn á. My có thích hoa lavender không? My thích. Cảm ơn Nhan. Với lại My để trong phòng á, Thơm. cái nó rất thơm. Nhưng mà hy vọng là ngày mai, ngày mốt đừng có phát hiện là cặp đôi bí ẩn là được. Đừng có đánh lạc hướng nha. Hai con người tưởng ít cảm xúc nhất nhà chung lại nói nhiều đến lạ, và họ say sưa từ chủ đề này qua chủ đề khác bất chấp thời gian. Nhật nhắn tin cho My mà tới đợi quá chi lâu, đợi đi ngủ luôn á mà còn chưa trả lời lại nữa. Trời ơi, Nhật á, My á, mới đầu My nhắn tin với Nhật nha, tự nhiên My cảm giác My sợ. My soạn tin nhắn rồi nhưng mà My không có trả lời. Tại sao? Sợ điều gì? Tại vì cứ nghĩ là cặp đôi bí ẩn mà mình tự nhiên mình lại Ok, nếu mà như vậy. nếu như mà Nhật lại cặp đôi bí ẩn, sao Nhật lại cứ... Thật sự ra á, hôm qua lúc mà My á chụp cái hình khoai lang á kêu xuống ăn á, My có biết lúc đó đang nằm nha, chuẩn bị đi ngủ nha, vừa mới thấy cái hình cái không có phải là nhắn lại Nhật xuống liền, mà là dục, có nghĩa là bắn dậy đi chạy xuống liền luôn á, có nghĩa là chạy xuống lập tức luôn á. Còn My á, lúc đó My đã lên rồi, My chụp cái củ khoai lang đó là My lên phòng rồi, My lên phòng My chụp, cái My nghe tiếng của Nhật.
Em biết chạy xuống. Trời, phút này đừng có phát sóng. Ngồi nói chán, My lại muốn tiếp tục đi dạo đi để dạo tiếp tục 50 tâm phút sự. ở bên ngoài không? Hay là muốn ở đây? Ở bên ngoài cũng được. Ở lúc tham gia chương trình á, nó phải tranh thủ trước khi 10 ngày này không về là phải về. Mà cuối cùng Ở Tiền Chưa Giang về có cái gì đặc sản không? Mốt định đặc cho sản một người hả? ké với Trái cây. trái cây thôi hả? Có bánh xèo. Biết ăn chuột không? Không. Biết. Không, Chuột hồi đó nhớ á, nhớ chuột ăn ngon một lần. lắm. Chuột đồng nướng đúng không? Chuột đồng xào, rang. Nói chung là chuột ngon. Thật ra đồ ăn ở miền Tây ngon mà rẻ nữa. Trời, Sao vậy? ngại. Chắc về mày không nói ai luôn á. Trong khi đó, anh chàng Bi cũng đã về nhà theo sự nhờ vả của Nhật. Còn Nhi hôm nay lại đảm đang đến lạ. Vậy anh nào vậy? Đợi em xíu đi. Giờ còn có anh với anh Thomas với lại em ăn này thôi. Anh gọi cho ảnh hỏi khi nào về. Anh Đức á. Alo, tôi nghe nè bạn. Về chứ bạn? Nửa tiếng nữa mới được về. Ok bạn, về đi bạn, nhà đông lắm bạn. Đâu lắm hả? Đông lắm có mình bạn phải không? Sao bạn biết hay vậy? Mấy giờ? Quá. Ok, Mấy giờ anh? nữa gì nè. Có bé Nhi nữa. Rồi nói chung cũng số ít không à. Anh nói mấy giờ? Nửa tiếng à. Trong lúc Sáng dậy chờ nhà Bi Đức vui. về, Bi và Nhi đã có dịp ngồi nói chuyện. Mấy người 12 giờ mới đi siêu thị. Dạ. Xong mua đồ về nhà làm. Em với anh Nhật làm tới 3 giờ mới ăn. Chị My với anh Nhật đi hẹn hò. Thật ra anh tham gia chương trình này em cũng học được nhiều thứ. Ừ. Đầu tiên là chị Song Ngư, sau đó là tới anh. Học gì với anh? Học được gì Thì anh? chị Song Ngư với anh đều dạy cho em một điều duy nhất là phải mạnh mẽ, bỏ đi những thứ mà mình biết là nó không thể nào tiếp tục thuộc về mình nữa. Mình cầm lên được thì mình để xuống được thôi. Còn một cái điều quan trọng là tất cả chỉ là cảm xúc. Cái đó là cái quan trọng lắm. Và còn một cái nữa là phải gọn gàng sạch sẽ. Gọn gàng sạch sẽ. Gọn gàng sạch sẽ trong tất cả mọi thứ luôn. Trong tình cảm cũng có thể gọn gàng sạch sẽ. Ý anh giống như là mình ra đi nhưng mà phải để lại cho người đó những cái kỷ niệm vui. Đúng, cũng có thể gọi là gọn gàng sạch sẽ. Mà đừng có để buồn là nó dơ rồi đó. Buồn là nó không sạch rồi. Anh thật sự anh nói thì hay lắm. Ai cũng vậy thôi, nhưng mà nếu mà mình đặt mình vô trường hợp ở trong cuộc thì đương nhiên là mình sẽ bị cuốn theo nó. Nhưng nếu mà mình ở người trong cuộc, mình có khả năng mình đứng ở ngoài cuộc để mình nhìn vô thì mình lại là một người rất là hay luôn. Rồi mình sẽ control được tất cả mọi thứ luôn, ngay cả cảm xúc của mình. Đường đời còn dài lắm, còn phải đứng lên té xuống chục lần, phải nát cái đầu gối thì mới mặc được cái đầm che được cái đầu gối đi, đầm cưới đó. Cho nên là mình phải tự mạnh mẽ cho mình thôi. Hôm nay cũng là ngày nó không có được đẹp với anh. Và hôm nay Bi lại có nhiều tâm sự. Quay thì không phải không vui mà nó không đã. Anh làm việc anh phải đã nữa. Trưa đi về thì chuẩn bị đồ đi tập gym thì lại mưa. Rồi lại có nhiều việc, lại bị bệnh là phải chóng mặt. Rồi có vài việc cá nhân làm cho phải suy nghĩ nhiều. Nhưng mà nếu sau này người nào mà may mắn quen được anh Bi chắc cũng hạnh phúc. Anh cũng Em mong nói như thiệt. vậy. Tại vì em thấy anh đi tâm lý
Ngồi nói chuyện với anh Bi mà giống như em có cảm giác anh Bi nói ra được hết những cái mà em nghĩ luôn á. Thì mong là sẽ có người đó. Tìm được sự đồng điệu từ Bi, cô nàng tưởng chừng như rất trẻ con, tinh nghịch cũng đã chịu bộc lộ những tâm sự chất chứa trong lòng mình. Em hiểu tất cả những gì anh Bi nói luôn mà. Nhưng mà những cái điều này á, em đi nói với cái người bạn trai của em, người bạn trai cũ của em, người ta không hiểu. Em nói anh nghe, như em là con gái thì em phải tất nhiên là đòi hỏi người bạn trai của mình cái gì đó phải nhiều hơn cái mà em cho người ta rồi. Giống như em dành cho anh những sự quan tâm thì em cũng muốn anh quan tâm nhiều đến em như vậy, hoặc là nhiều hơn một chút nữa. Đúng rồi. Nhưng mà người ta chỉ muốn fair thôi, người ta chỉ muốn công bằng thôi. Thậm chí là em còn phải là người bỏ ra nhiều hơn, lúc nào cũng là người níu kéo đầu tiên. Em khi mà cãi nhau em là người nhắn tin làm hòa trước, giống như em bắt chuyện trước, cái em mới nói với người ta là nếu như mà anh còn tình cảm thì anh hãy có cái hành động gì đó để cho em cảm thấy là anh muốn níu kéo và cứu vãn cái mối quan hệ của em với anh đi. Cái người ta lại nói ngược lại với em là vậy em cho anh một cái hành động gì đó để em chứng minh là mai mốt em không như vậy nữa đi. Người ta nói em trẻ con, người ta nói em nói nhiều, người ta nói em suy nghĩ linh tinh. Đức cũng đã về nhà. Hello. Các em ở nhà mình hả? Đâu có anh Bi nữa. Bi ơi. Anh có lên thay đồ thì ngay đi, em làm bò nữa là xong, vừa về kịp lúc. Ba đứa hả? Vô ăn bạn. Hai tay nghiền em làm, tất cả đều là em làm. Bò được không vậy trời? Không ạ. Bây giờ tôi để ra một người đó hết ăn trái cây, tủ lạnh có nhiêu lấy hết nha. Sao mà? Tôi sẽ hết đóng tủ lạnh trong đó nha. Ngưỡng hả? Đố bạn biết á. Không ngưng với ai nữa. Đúng. Phong Linh. À, Chính xác. Xịn nhận đấy. Phong Linh phải không? Đi thăm bạn đó mà. Bạn Phong Linh đó mà. Đi thăm bạn Phong Linh. Nghe nói bạn quen đêm. Mình hay chuẩn bị đồ bên đêm với bạn, bây giờ mình sẽ không có thời gian để mình đi mua nữa rồi. Anh đem đi trà sữa ở trên tủ lạnh đó là của chị Phong Linh đó. Dạ hả? Mình sẽ là người shipper thôi. Sao nay chỗ tài vậy? Không khí bỗng trở nên nặng nề. Tại đó giờ em chưa nấu được cho anh bữa nào á. Như là lần đầu tiên cũng như là lần cuối cùng luôn á. Người đừng lặng im đến thế, vì lặng im sẽ giết chết con tim. Dù yêu thương chẳng còn, anh vẫn xin em nói một lời. Cũng có thể đây là lần cuối cùng như chỗ tài. Mình chỉ nghĩ đơn giản như vậy thôi. Mình cũng thứ nhất là mình không biết nói gì. Cái thứ hai nữa là mình đang cảm nhận cái bữa ăn đó. Mình chỉ gặp anh Đức vỏn vẹn được vài phút và cũng không thể hiện những cử chỉ âu yếm đó vì có thể là thời gian không cho phép, hoặc là lý do chính đáng hơn là anh Đức không muốn. Từ những việc đó mình cảm thấy là anh Đức đang có dấu hiệu chán mình và có một niềm vui mới. Anh chàng Bi quyết định đi tìm một niềm vui cuối ngày ở chỗ Phong Linh. Hello. Đây Bi cầm lên cho. Có một điều kỳ lạ là hình như Phong Linh là người con gái mà Bi gặp nhiều nhất trong nhà chúng. Liệu anh chàng có ý đồ gì đây? Mời đây, mời. Ăn gì chưa, đã ăn gì chưa? Ăn rồi. Cảm ơn Bi. Ăn rồi ăn nữa được không? Tại vì nó rau không mà.
Ok. Toàn là salad không à. Bi nghĩ là ăn một chút xíu chứ thôi. vậy chẳng lẽ nói không, đúng không? Thì bây giờ không thì thôi. Không thì thôi. Nhưng mà thôi nên ăn đi chứ. Tôi nghĩ đây nó đây. Cái này là mang từ nhà theo. Đúng rồi đó, mang từ nhà lên đó. Sao dĩ mà Bi hôm nay mà Bi đến đây để Bi gặp Linh để mình nói chuyện thì nói chung là ngày mai thì chúng ta cũng đã quẩy rồi. Cái này là đi chơi rồi. Cái đoạn này là cái đoạn nó nằm ở cái phút 89. 85 đến 89. Phút 90 thì nó là ngày mai rồi. Tại vì nếu mà nói thẳng ra thì nói thẳng luôn là hôm qua cái lá thư đó gửi Linh là cô Bi gửi. Hả? Tôi thấy bạn thú vị vì bạn làm khác những gì tôi nghĩ. Khi hẹn hò và nói chuyện với bạn, tôi có cảm giác muốn nói nhiều hơn. Sao vậy? Sao ngạc nhiên vậy? Tại Ủa, vì đây. Vậy ai gửi thư cho Nhi? thì người bí ẩn. Thì không biết sao nhưng mà riêng Bi thì Bi là có một cái ấn tượng với Linh. Tại sao? Đây đã là cuộc gặp thứ 3. Đó, chính xác. Cuộc gặp thứ 3. Bi nghĩ rằng trong dàn nữ của mình thì sẽ không ai thích đi coi Bi đá banh đâu. Ai ngờ gặp Linh là người thích đá banh. Gặp Linh là người thích đi coi thì đó là điểm chung. Thì nếu mà để dẫn một người con gái đi lên trên sân banh mà ngồi coi á thì thật sự là họ phải thật sự muốn cái gì đó thì họ mới ngồi được, hoặc là họ phải tập trung cái gì đó mới lên, chứ mà để ngồi không mà bấm thì thật sự ngồi đó nó mũi nhiều lắm, mà nó cũng chán, nó không có gì hết. Nhưng mà Linh là làm được cái việc đó mà. Nói chung là nó hào hứng mà. nếu mà Bi không biết nói sao nhưng mà Linh là người đầu tiên là lấy khăn giấy cho Bi lau mồ hôi đó. Bạn đã làm tôi bị chích điện vì những miếng khăn giấy đó thôi rồi. Nên Bi cũng ok, có ấn tượng rất tốt về bạn. Ai ngờ là những gì mà Linh vô tư làm cái xong cái Bi cứ bị đó, cái việc đó nó mới là quan trọng. Những cái việc đó nó không có kịch bản hay là nó không gì hết thì nó mới gọi là có một gì đó nó vô tình, nó có thể chung hướng một chút. Bây giờ hỏi là ngoài cái ấn tượng đó đá banh của Bi ra thì còn ấn tượng nào khác lưu lại không? Bi không có cái gì thuộc về tuýp người mà Linh sẽ thích cả. Thứ nhất là Linh thích người cao hơn mình 10cm trở lên. Thứ hai là Linh không thích quen người cùng ngành hoặc là gần ngành. Cái thứ ba là Linh không thích người đẹp trai. Mình đâu có đẹp đâu. Nhưng mà vậy đó, Linh chỉ chia rồi, sẻ vậy thôi. Tôn trọng cái việc đó. Chỉ là chia sẻ thôi. Tại vì thực ra cái chuyện chiều cao á, Linh với Ngu á, quan trọng chuyện chiều cao á đơn giản ở cái việc là không phải là mình thích cao hay là thấp, mà là Linh hay bị ngất. Bi biết là Linh hay bị tụt canxi, xong rồi thỉnh thoảng là phải vào viện á. Ít nhất người mà mình thương, người mà yêu mình á, họ sẽ phải có khả năng bế mình hoặc là cõng mình chứ. Cho nên cái chuyện chiều cao nó gián tiếp sẽ là cái việc người ta có khả năng bế mình hoặc là cõng mình nổi hay không. Bi đâu đến nổi mà Bi thật sự là cao 10cm thì không tới nổi thiệt, nhưng mà để ẵm hay là để cõng thì đâu có tới nổi mà không làm được đâu trời. Đơn cử như cái trò chơi đầu tiên mà mình chơi khi mà bước vào nhà chung á, tới một cái mức độ là nam sẽ cõng nữ, bởi vì cái mảnh giấy nó bị xếp lại quá nhỏ. Cõng nữ và co một chân. Và Linh đã chứng kiến rất nhiều cặp đôi không thể nào cõng nhau, không thể nào bế nhau và co một chân. Khi mà Linh nói về cái mẫu con trai của mình thì có cảm giác như mình không dính được miếng nào luôn. Chỉ có được dính được vài cái tiêu chí nhỏ, nhưng mà thật sự Linh là một người rất là một người con gái để ý rất là chi tiết cặn kẽ luôn á, và có thể là có một cái tư duy suy luận tốt. Về nói thẳng thì Bi Max thích những người phụ nữ mà con gái có tư duy. Cuối cùng thì anh chàng Bi Max đã tìm được người con gái của lòng mình, nhưng cô gái ấy lại rất khó để chinh phục. Thời gian cũng không còn nhiều. Như anh chàng nói, đây đã là phút 89 của trận đấu. Liệu anh chàng có kịp ghi bàn thắng vào trái tim băng giá của Phong Linh? Và chuyện tình của cặp đôi Nhi Đức sẽ như thế nào? Hãy đón xem vào tập sau.
là những nụ hôn tình cảm gia đình thôi. Nhật thích thú, Nhật chờ đợi. Ôi là không có gì hả? Lan chờ đợi. Tôi rất là muốn có một nụ hôn nhiều hơn nữa. Để cho ta hôn. Lẹ đi tới Nhật nữa. My, hôn Nhật. Biểu cảm gì vậy Bi? Là bên đó có thể bật cái đèn xanh cho tôi thấy. Em hy vọng anh sẽ thay đổi. Luôn nhớ rằng tất cả chỉ là cảm xúc, theo đuổi cái mà mình đã chọn, cho dù bất cứ cái giá nào đi chăng nữa.